Nhật Bản vào thế kỷ 15, khi hoàng đế chỉ đứng đầu đất nước trên danh nghĩa, mọi quyền hành tối cao đều tập trung vào tay Shogun. Và điều gì sẽ xảy ra nếu cả Shogun cũng mất đi quyền lực? Đấy là năm 1464, Shogun vì không có con, nên đã chọn em trai mình làm người nối nghiệp. Nhưng vào một năm sau, Shogun bất ngờ sinh con trai, và thế là dẫn đến một cuộc tranh chấp kế vị, sau đó bùng nổ thành một cuộc nội chiến khiến nước Nhật vỡ vụn thành trăm mảnh. Quyền lực của Shogun ngày càng suy giảm, còn các lãnh chúa địa phương thì ngày càng tự do phát động chiến tranh để giành giật đất đai. Câu chuyện sẽ được bắt đầu tại một gia tộc nhỏ là Matsudaira, bị bao quanh bởi hai gia tộc hàng xóm hùng mạnh là nhà Oda ở phía Tây và nhà Imagawa ở phía Đông. Matsudaira luôn phải đề phòng cả hai phía để tránh bị nuốt chửng, khi mà cá lớn nuốt cá bé đã trở thành quy luật của thời đại. Năm 1548, Matsudaira bị nhà Oda đem quân đến xâm lược. Vị thủ lĩnh Hirotada phải quay sang cầu cứu nhà Imagawa đề nghị đem quân đến tiếp viện. Thủ lĩnh Yoshimoto đồng ý giúp đỡ, với điều kiện Hirotada phải gửi người con trai mới 5 tuổi là Takechiyo đến làm con tin. Không còn lựa chọn nên Hirotada đã đồng ý. Khi đoàn tùy tùng hộ tống Takechiyo đến lãnh địa Imagawa, thì bất ngờ quân đội Oda mai phục và cướp đi cậu bé. Có con tin trong tay, Nobuhide viết thư cho Hirotada yêu cầu chấm dứt liên minh với Yoshimoto, nếu không thì con tin sẽ phải mất mạng. Bất chấp lời đe dọa của Nobuhide, Hirotada đã viết thư trả lời rằng ông sẵn sàng hy sinh con trai mình để thể hiện sự nghiêm túc trong liên minh với Yoshimoto. Vì thế Nobuhide không giết cậu bé mà giam cậu lại trong một ngôi đền. 3 năm sau, cả Hirotada và Nobuhide đều đã mất. Trong nội bộ gia tộc Oda xảy ra cuộc tranh chấp quyền kế vị giữa hai anh em là Nobunaga và Nobuyuki. Nhà Imagawa nhân đó đem quân đến đánh và thành công cướp con tin về. Tuy nhiên, Takechiyo không được quay về quê nhà, mà phải tiếp tục làm con tin trong lãnh địa Imagawa suốt nhiều năm liền. Cho đến khi trưởng thành, cậu được phép trở về để kế thừa vị trí thủ lĩnh gia tộc, nhưng thực chất đã trở thành một chư hầu ngoan ngoãn của lãnh chúa Yoshimoto. Quay trở lại cuộc nội chiến của hai anh em nhà Oda, Nobunaga là người con lớn, đáng ra được chọn để kế vị hợp pháp, tuy nhiên lại không được nhiều người ủng hộ vì thói ăn chơi lêu lỏng của mình, lại chịu nhiều tiếng xấu với các hành động kỳ quặc. Bị người đương thời gọi là tên khủng sứ Owari. Còn người em trai là Nobuyuki thì nổi tiếng lịch sự và mang phong thái của một samurai, nên được nhiều gia thần trong nội tộc ủng hộ hơn. Tuy nhiên Nobuyuki đã bị người anh của mình đánh bại trong một trận chiến, không lâu sau thì bị giết chết. Cuộc chiến khép lại, Nobunaga trở thành lãnh chúa duy nhất của vùng Owari. Ngay lúc này, hiệp ước liên minh giữa ba lãnh chúa mạnh nhất vùng trung tâm được ký kết, bao gồm Imagawa Yoshimoto, Takeda Shingen và Hojo Ujiyasu. Với thế lực càng ngày càng mạnh, Yoshimoto lên kế hoạch tiến quân đến kinh đô Kyoto để khống chế Shogun. Vì bất cứ ai khống chế được Shogun thì đồng nghĩa với việc sẽ làm chủ được Nhật Bản. Để chiếm được Kyoto thì buộc phải đi qua tiêu diệt gia tộc Oda đang ngáng đường. Yoshimoto tập hợp một lực lượng gồm 25.000 quân, hư trương thanh thế lên thành 40.000 quân, tiến vào lãnh thổ nhà Oda. Còn Nobunaga lúc này chỉ nắm trong tay khoảng 3.000 quân. Chênh lệch quá lớn so với quân đội của Yoshimoto. Nhiều quân sư đã khuyên ông nên đầu hàng trước khi quá muộn. Đây chính là thử thách lớn nhất của Nobunaga kể từ khi trở thành lãnh chúa. Ông tận dụng 3.000 quân của mình, đi đường vòng qua các khu rừng. Cơn mưa lớn đã khiến quân Oda đi qua dễ dàng mà không hề bị phát hiện. Khi cơn mưa đã tạnh, ông tấn công trực diện và đầy bất ngờ vào doanh trại. Còn quân Imagawa thì còn đang say sưa uống rượu và hoàn toàn trở tay không kịp. Yoshimoto tử trận, quân Imagawa tan rã. Chiến thắng của Nobunaga đã đưa tên tuổi ông vang danh toàn quốc. Đây cũng chính là bước đệm đầu tiên trong sự nghiệp phi thường của mình. Sau cái chết của Yoshimoto, nhà Imagawa suy yếu dần, trở thành miếng thịt béo bở cho những gã hàng xóm háu đói, trong đó có cả chư hầu nhà Matsudaira. Gió chiều nào theo chiều ấy, cậu đã quyết định đến bắt tay với Nobunaga và trở thành đồng minh thân cận của nhau. Matsudaira cũng xây dựng lực lượng quân đội riêng, làm lá chắn phòng thủ cho Nobunaga ở phía đông. Không lâu sau, cậu đổi tên thành Tokugawa Ieyasu để khẳng định mình là hậu duệ của thiên hoàng. Tạm yên mặt đông, Nobunaga từng bước thực hiện tham vọng bá nghiệp của mình. Ông đem quân đánh lên phía bắc tiêu diệt gia tộc Saito, chính thức trở thành một trong những lãnh chúa hàng đầu của Nhật Bản. Trong thời gian này đã có nhiều người Bồ Đào Nha đến Nhật buôn bán và truyền đạo. Súng hỏa mai châu Âu cũng được đưa vào sử dụng phổ biến trên chiến trường, và Nobunaga đã tận dụng nó một cách hiệu quả để đánh bại mọi kẻ thù. Ông bắt đầu dòm ngó đến kinh thành Kyoto,
nơi đã khiến Yoshimoto mất mạng vì lên ý tưởng đánh chiếm nó. Nhưng nếu trực tiếp đem quân sang thì sẽ bị xem là xâm lược, và nhiều gia tộc khác sẽ cùng hợp sức chống lại mình. Vì thế Nobunaga đang cần lúc này là một cái cớ hoặc một lý do chính đáng. Đến năm 1568, Shogun bị ám sát chết. Em trai là Ashikaga Yoshiaki phải trốn khỏi kinh thành. Ông ta tìm đến Nobunaga nhờ giúp đỡ, và Nobunaga đã danh chính ngôn thuận mà tiến binh đến Kyoto, đánh dẹp các lực lượng phiến quân và nâng Yoshiaki lên làm Shogun. Không dừng lại ở đó, Nobunaga tiếp tục đánh xuống phía nam để mở mang lãnh thổ. Thấy rằng Nobunaga ngày càng lấn quyền và âm mưu biến mình thành bù nhìn, nên Shogun Yoshiaki đã bí mật liên minh với các kẻ thù của Nobunaga, đó là Asakura và Azai. Cuộc tấn công từ hai phía đã đẩy Nobunaga vào những trận thua đầu tiên. Các tu sĩ Phật giáo có vũ trang cũng bị cuốn vào cuộc chiến. Lực lượng này được xem là một trong những đối thủ khó nuốt nhất của Nobunaga, vì ông đã phải mất 10 năm trời mới có thể đánh bại họ. Quá tức giận trước các hành động chống lại Nobunaga của Shogun, ông đã đẩy Shogun ra khỏi Kyoto và chính thức chấm dứt chế độ mạc phủ Ashikaga. Ở phía đông có Takeda Shingen, được mệnh danh là con hổ vùng cai, cũng bắt đầu tham chiến với mục đích tiến quân vào Kyoto để cứu Shogun. Ông đã đánh tan nát đạo quân phòng ngự của Tokugawa một cách dễ dàng. Takeda Shingen là một thiên tài quân sự. Với tài năng của mình, ông hoàn toàn có thể diệt trọn cả Tokugawa lẫn Nobunaga. Nhưng may mắn lại mỉm cười với Nobunaga khi Shingen bất ngờ chết trong một cuộc hành quân. Con trai Shingen là Takeda Katsuyori lên nắm quyền, tiếp tục công cuộc bành trướng về phía Tây. Ông dẫn 15.000 kỵ binh tiến vào Nagashino chạm trán với liên quân Tokugawa và Nobunaga. Tại đây Nobunaga triển khai chiến thuật sử dụng súng hỏa mai vô cùng bá đạo. Khi đội kỵ binh Takeda xông đến còn cách 50 mét, quân Nobunaga đứng sau dãy hàng rào bằng gỗ đồng loạt nổ súng. Hàng trên bắn thì hàng dưới nạp đạn, duy trì bắn liên tục để tối đa hóa hỏa lực. Đạn đã bắn xuyên qua lớp áo giáp của kỵ binh. Quân Takeda 10 phần chết 7, hoàn toàn bất lực trước hỏa lực quá mạnh của súng hỏa mai. Katsuyori thua đau và phải rút về lãnh địa của mình. Ông bắt đầu liên kết với kình địch lâu năm là Uesugi, nhằm ngăn chặn tham vọng phía đông của Nobunaga. Vào năm 1577, Nobunaga kéo 50.000 quân đến tiến đánh Uesugi. Bất chấp có ưu thế vượt trội về mặt quân số, Nobunaga hoàn toàn bế tắc trước sự kháng cự mạnh mẽ của lãnh chúa Uesugi Kenshin, người được mệnh danh là chiến thần của Nhật Bản. Kenshin dần chuyển từ thế phòng ngự sang thế tấn công. Đỉnh điểm là khi ông đang tập hợp một đội quân lớn để tiến vào lãnh địa của Nobunaga, thì bất ngờ qua đời trong một cơn bệnh xuất huyết não. Sau cái chết của Uesugi Kenshin, không còn ai có thể đe dọa đến tham vọng thống nhất Nhật Bản của Nobunaga nữa. Nhờ thế ông lại tiếp tục các chiến dịch mở rộng lãnh thổ cho đến năm 1582, phần lớn miền Trung Nhật Bản đã nằm dưới quyền kiểm soát của Nobunaga. Tài hoa của Nobunaga không chỉ giới hạn trên chiến trường, ông còn là một doanh nhân xuất chúng khi hiểu được các nguyên tắc của kinh tế học, với chính sách giảm thuế và thúc đẩy thương mại với ngoại quốc, đã tạo ra một nền kinh tế tự do và phát triển rực rỡ, giúp ông có được nguồn thu dồi dào để đầu tư vào súng ống và lính đánh thuê. Bây giờ Nobunaga đang ở đỉnh cao của chiến thắng, khi chỉ còn vài lãnh địa nữa là thống nhất Nhật Bản. Ông sai thuộc tướng của mình là Toyotomi Hideyoshi đem quân đánh nốt gia tộc Mori ở phía Tây, còn mình thì đi du ngoạn tại chùa Hono ở Kyoto mà không có quân đội bảo vệ. Một thuộc tướng khác là Akechi Mitsuhide nhân cơ hội tạo phản, đem quân tới bao vây và đốt chùa. Nobunaga từ bên trong không thoát ra được nên đã tự sát theo nghi thức mổ bụng. Lúc ấy ông chỉ mới 47 tuổi. Nghe tin Nobunaga chết, Toyotomi Hideyoshi từ phía Tây tức tốc quay trở về lật đổ Mitsuhide. Trong hội nghị quyết định người kế thừa Nobunaga, Hideyoshi đã chọn cháu của Nobunaga là Hidenobu chỉ mới 2 tuổi để dễ bề thao túng. Ông tập trung mọi quyền lực vào tay mình, kiểm soát hoàn toàn lãnh địa của nhà Oda. Còn Tokugawa thì ủng hộ con trai trưởng của Nobunaga là Nobukasu, giấy binh nổi dậy chống lại sự lộng quyền của Hideyoshi. Quân Tokugawa chiến thắng ở một số trận, nhưng Ieyasu lại quyết định giải quyết chiến tranh bằng việc đàm phán. Hai bên ngưng chiến và Tokugawa chấp nhận trở thành chư hầu của Toyotomi, nhưng bù lại được hưởng một số đặc quyền tự trị. Sau đấy Hideyoshi rảnh tay hoàn thành nốt chiến dịch còn dang dở của Nobunaga.
trở thành người đầu tiên thống nhất Nhật Bản sau hơn 100 năm chiến tranh. Sau chiến tranh, Hideyoshi ban hành các chính sách cai trị đầy khắc nghiệt, bao gồm gia tăng thu thuế và tịch thu toàn bộ vũ khí của nông dân, nhằm ngăn chặn nội chiến xảy ra một lần nữa. Tuy đã ngồi trên đỉnh cao quyền lực, nhưng Hideyoshi vẫn không được phong làm shogun, vì xuất thân chỉ là một cậu bé nông dân chuyên mang dép cho Nobunaga. Đổi lại ông được thiên hoàng phong cho tước hiệu thanh thế hơn là nhiếp chính quan Kampaku. Mong muốn tiến xa hơn nữa, ông bắt đầu lập kế hoạch bành trướng ra nước ngoài, cụ thể là phát động xâm lược lên Triều Tiên với mục đích làm bàn đạp để thôn tính Trung Quốc. Cuộc xâm lược ban đầu diễn ra khá thuận lợi khi quân Nhật chiếm được kinh thành Seoul, nhưng càng về sau thì thua thảm trước quân đội nhà Minh và Triều Tiên. Hideyoshi suy sụp và hạ lệnh rút quân về nước, không lâu sau thì bệnh nặng mà qua đời. Trước khi chết, ông chọn ra 5 vị lãnh chúa phó thác chính sự cho con trai mình là Hideyori, trong đó Ieyasu là lãnh chúa giàu mạnh nhất so với những người còn lại. Tin đồn bắt đầu lan tràn về việc Ieyasu sẽ chiếm lấy cơ nghiệp của Hideyoshi, như cách mà Hideyoshi đã đoạt lấy của Nobunaga. Vì thế, Ishida Mitsunari, một đại thần của triều đình, đã liên kết các lãnh chúa ở phía Tây, lên kế hoạch chống lại quyền lực ngày càng lớn mạnh của Ieyasu. Còn Ieyasu thì kết thân được với nhiều lãnh chúa ở phía Đông, tạo thành một liên minh đối trọng với thế lực của Ishida ở phía Tây. Cả Nhật Bản bị chia thành hai khối, Liên minh miền Tây do Ishida lãnh đạo và Liên minh miền Đông do Ieyasu lãnh đạo. Vào ngày 21 tháng 10 năm 1600, hai phía chọn Sekigahara làm địa điểm quyết chiến một sống một còn. Đây có lẽ là trận lớn nhất và quan trọng nhất trong lịch sử Nhật Bản, với tổng cộng 160.000 quân ở cả hai phía. Trận Sekigahara kết thúc với chiến thắng toàn diện của Tokugawa Ieyasu, liên minh phía Tây bị đánh tan nát và Ishida Mitsunari bị chặt đầu. Ieyasu lên nắm quyền trở thành Trinh Di đại tướng quân shogun, mở ra một thời kỳ dòng họ Tokugawa thống trị toàn Nhật Bản.